Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Có một vụ giết người khủng khiếp trong thành phố của chúng tôi. Nạn nhân đều là đàn ông sống một mình. Kẻ giết người thường gõ cửa vào giữa đêm. Người bình thường sẽ vô thức nhìn vào mắt mèo. Kẻ giết người đã thấy điều đó khi nạn nhân nằm trên mắt mèo, dùng thép cây đâm xuyên qua, gia cố xuyên qua, chết ngay tại chỗ. Sau khi xem tin tức này, tôi vừa định đi ngủ, cửa nhà đột nhiên bị gõ. Toàn thân tôi lập tức đổ mồ hôi lạnh. Tôi tự tay mở ra và đi đến phòng khách, tiếng gõ cửa đã biến mất. Ngay sau khi tôi nghĩ đó là một người say rượu gõ nhầm cánh cửa lại bị người ta gõ mạnh. Tôi vô thức đi về phía cửa, muốn xem người ngoài kia là ai. Vừa mở mắt mèo muốn nhìn ra ngoài, tôi chợt nghĩ đến tin tức vừa xem. Tôi lùi về phía sau vài bước. Lúc này, bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng nói chuyện. Giao hàng đến. Tôi có thể nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài. Tôi nghi hoặc nhìn điện thoại. Bây giờ là 2 giờ sáng rồi, tôi chưa bao giờ đặt hàng. Tôi có thể thấy đèn ở hành lang bên ngoài sáng lên. Anh trai giao hàng sốt ruột gõ cửa giao hàng đến. Đang do dự không biết có nên báo cảnh sát không. Anh trai tốt đột nhiên gửi cho tôi một tin nhắn. Năm qua, tôi đã thua cược với bạn sáng nay. Giao hàng hẳn là đã được giao đến rồi. Bạn mở cửa lấy đi. Tôi thấy tin nhắn của người anh em tốt. Viên đá trong lòng lập tức rơi xuống đất. Và cùng với đó là sự tức giận. Cậu có bệnh không? Nửa đêm gọi đồ mang đi cho tôi. Cậu không biết sao, mấy ngày gần đây chúng ta có xuất hiện kẻ điên giết người không? Nửa đêm gõ cửa. Sợ chết người. Người anh em tốt ở bên kia điên cuồng xin lỗi tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, vừa định mở cửa. Ui chắc đột nhiên lại xuất hiện một tin nhắn khác. Đừng mở cửa. Bên ngoài cửa của bạn không chỉ có một mình nhân viên giao hàng. Người đã gửi tin nhắn là một cặp vợ chồng nhỏ sống đối diện nhà tôi 508. Trong nhà còn có mấy con mèo. Nghĩ đến đây, tôi bước nhanh lùi lại, nhắn tin để anh em tốt gọi cho nhân viên giao hàng. Bạn bảo anh ta để đồ ăn ngoài cửa. Tôi sẽ mở cửa sau khi anh ta đi. Người anh em tốt nhanh chóng gọi cho nhân viên giao hàng. Tôi nghe rõ tiếng chuông điện thoại ngoài cửa. Được rồi, tôi để cửa rồi. Mất rồi tôi không bồi thường. Sau đó là tiếng cửa thang máy mở ra. Ngoài cửa lại trở lại yên tĩnh. Tôi gửi tin nhắn cho 508. Thưa cô, bên ngoài còn có ai không? 508 nhanh chóng gửi tin nhắn. Bên ngoài đèn tối rồi, tôi không thể nhìn thấy. Sau khi cảm ơn anh ấy, tôi định về phòng. Chỉ là một món đồ mang đi, tôi không lấy cũng được. Nhưng tôi vừa quay đi, tôi nghe thấy tiếng động bên ngoài cửa. Hình như có cái gì đó đang sửa khóa cửa nhà chúng tôi. Năm qua đồ ăn có ngon không? Anh em tốt vẫn còn ở đó để ghi công. Đã sợ không cầm được điện thoại rồi. Tôi về phòng, gọi điện thoại rồi. Bạn ơi, bạn có thể đến nhà tôi tìm tôi không? Hình như tên sát nhân đang ở trước cửa nhà tôi. Anh em tốt đã đồng ý. Tôi sẽ đến ngay, nghe lời bạn tốt. Tôi yên tâm một chút, nhanh chóng khóa cửa phòng ngủ của tôi. Đã gọi cảnh sát. Cảnh sát nói nửa tiếng nữa sẽ đến. Tôi cúp máy, lại lật đến điện thoại của chủ nhà. Hệ thống an ninh trong khu phố của chúng tôi không tệ. Ban đêm cũng có người tuần tra. Sau khi tài sản hỏi địa chỉ chi tiết của nhà tôi, đến nhà chúng tôi ngay lập tức. Bạn đừng sợ, tôi sẽ đi ngay bây giờ. 3 phút, tôi đặt tai vào cửa và lắng nghe tiếng động bên ngoài. 1 giây, 2 giây, 3 giây, tim tôi chưa bao giờ đập nhanh như vậy. Giống như sắp nhảy ra khỏi cổ họng vậy. Sớm thôi, tôi lại nhận được điện thoại từ tài sản. Năm qua, xin chào, tôi đã đến cửa nhà bạn rồi. Không có ai ngoài đó. Trên mặt đất chỉ có một phần đồ ăn mang bạn đi. Có nghe nhầm không? Lúc này tôi mới nghi ngờ ra khỏi cửa, nói chuyện với tài sản qua cửa. Tài sản là một người đàn ông rất trẻ. Anh ấy nói anh ấy đã nhìn vào lối thoát hiểm, cũng nhìn tầng trên tầng dưới. Không có ai khả nghi. Có lẽ tôi nghe nhầm rồi, hồi hộp quá. Để tôi đừng sợ. Sau khi nghe chủ nhà nói, tôi hoàn toàn yên tâm. Gửi tin nhắn cho anh em tốt nói đừng vội quá. Gọi cho cảnh sát, bảo họ đừng ra ngoài. Tôi ngồi trên sofa nghỉ ngơi. Lúc này cơn buồn ngủ không còn nữa. Lúc này, bất động sản đột nhiên bắt đầu thống kê số lượng người ở trong nhóm. Nhận được thông báo của cảnh sát, nghi phạm đã chạy trốn đến khu vực của chúng tôi. Bây giờ chúng tôi cần thống kê số lượng cư dân. Làm phiền mọi người ở nhà bảo quản tài sản. Chủ nhà bảo đảm sẽ bảo vệ tất cả chúng ta. Hàng xóm tiếp nhận bên dưới. Nghe tin kẻ giết người đến, tất cả các nhóm trong cộng đồng đều bắt đầu hoạt động. Ôi mẹ ơi, sợ chết khiếp. Tôi nhanh chóng tắt điện đi. Ai biết ngoài kia có kẻ xấu không? Nhà tôi chỉ có mình tôi cũng sợ. Hàng xóm nói chuyện rất nhanh. Tôi vừa muốn đến nhóm để nhận tin tức, đột nhiên nhận ra có gì đó không ổn. Nếu tin nhắn này không phải do chủ nhà gửi thì sao? Nếu chủ nhà xảy ra chuyện, nếu tin nhắn này được gửi bởi một kẻ giết người, vậy bây giờ tất cả những người nhận tin nhắn đều khốn khổ. Tôi vội vàng gọi cho chủ nhà. Người trả lời điện thoại đổi thành người khác. Tôi muốn hỏi, tin nhắn vừa gửi trong nhóm là anh gửi sao? Vâng thưa ngài, bạn chỉ làm theo là được rồi. Tôi cúp máy sau khi nghe xong. Mỗi khu vực tài sản của chúng tôi, số người làm nhiệm vụ đều cố định. Người vừa nghe điện thoại rõ ràng không phải là người đầu tiên đến nhà tôi. Tôi đã cân nhắc cẩn thận.
Vẫn không có tin trong nhóm. Tôi muốn giả vờ như không có ai ở nhà. Nhìn một vòng, tìm thấy 508 cũng không có trong nhóm. Tôi tìm thấy ảnh đại diện của 508 trong nhóm. Gửi những lo lắng trong lòng cho 508. Không ngờ 508 lại là dây trả lời tôi. Tôi và bạn trai đi tỉnh khác chơi rồi. Chúng tôi không có ở nhà. Tôi sợ đến nỗi điện thoại rơi xuống đất. Vì họ không có ở nhà. Vậy người đang nói chuyện với tôi là ai? Tôi tìm ra vừa rồi nói chuyện với tôi. Giao diện WeChat của người đó. Ảnh chụp màn hình được gửi đến 508. Người này cậu thật sự không biết. 508 nhanh chóng trả lời tôi không biết. Đây là ai? Tôi vội vàng tìm kiếm giao diện WeChat để thêm bạn bè. Tôi không ngạc nhiên, người này thật sự là bạn thân mới của tôi. Tôi xem thời gian thêm bạn bè. Hóa ra là 3 giờ sáng tối qua. Tôi đã làm gì lúc 3 giờ sáng? Tôi đang ngủ. Ở nhà chỉ có mình tôi. Vậy ai là người đã kết bạn với điện thoại của tôi? Không dám nghĩ. Toàn thân đều nổi da gà. Tôi nhấp vào hộp thoại 508 giả đó. Chỉ muốn xóa nó đi. Tôi thấy bên kia đăng nhập. Sau một thời gian dài, tin nhắn bên kia mới gửi đến, chỉ có 7 chữ. Anh đã phát hiện ra. Tôi sợ hãi, cầm điện thoại lên gọi cho anh em tốt. Này, cậu đang ở đâu? Thật sự có kẻ giết người, nhanh lên nào. Anh em tốt, giọng nói lo lắng cũng phát ra từ loa. Có một vụ tai nạn ở cầu cạn. Rất nhiều xe đuổi theo. Bây giờ chúng ta bị kẹt rồi. Bên dưới vang lên tiếng mưa rơi. Đập vào kính. Nó giống như đếm ngược đến cái chết của tôi. Tôi biết tôi không thể ngồi chờ chết được nữa. Gọi lại cuộc gọi. Nói rõ tình hình hiện tại của tôi với cảnh sát. Sau đó đẩy tủ sofa ở nhà ra cửa. Ít nhất nếu có kẻ giết người và buôn bán ma túy vào đây, cũng có thể trì hoãn một chút thời gian. Vừa chặn cửa lại, bên ngoài lại nhớ đến tiếng gõ cửa. Nhẹ nhàng như mèo con cào móng vuốt. Tôi không dám đến gần cửa. Lúc này cũng không thể đến gần cửa. Tay nắm cửa bị người ta ấn sùm mấy cái. Trái tim tôi lúc này đã nhảy đến cổ họng rồi. Giây tiếp theo, ngoài cửa có tiếng hai người nói chuyện. Nhà này vừa rồi không có ai nhận đồ. Chắc là không có ai. Vậy thì vừa vặn chúng ta đến nhà khác xem sao. Đi thôi, theo tiếng bước chân dần dần xa dần, tôi ngồi xuống đất. Tay cẩn thận nghe động tĩnh bên ngoài, cho đến khi tiếng bước chân biến mất hoàn toàn. Bang bang bang, tôi vểnh tai lên nghe tiếng động bên ngoài. Chắc là thế. Vừa rồi hai người kia đi gõ cửa phòng dưới lâu rồi. Ngay sau đó, cửa đã được mở ở tầng dưới. Mấy người cãi nhau trên hành lang. Tôi biết người dưới lầu. Tên là Lưu Kim Vũ, một huấn luyện viên đấm bốc. Bình thường tính khi nóng này, cả tòa nhà có rất nhiều người, không ai dám chọc hắn. Đừng nói cái gì giết người không giết người, tôi không cần anh bảo vệ. Huấn luyện viên đấm bốc của tôi, mặc kệ hắn cái gì cũng có thể đánh chết các ngươi. Nên bảo vệ người khác thì bảo vệ người khác, đừng ảnh hưởng đến giấc ngủ của tôi. Nghe đây, tôi mới phản ứng lại. Hai người vừa gõ cửa, chắc là nhân viên cộng đồng. Đó là chủ nhà nói chịu trách nhiệm. Những người bảo vệ an toàn cá nhân. Sau khi nhân viên rời đi, trong tòa nhà hoàn toàn yên tĩnh, nhưng sát nhân ẩn nấp trong tòa nhà. Mọi người đều sợ hãi, không ai dám ngủ. Ngay lúc này, Lưu Kim Vũ dưới lầu đã gửi một tin nhắn trong nhóm cộng đồng. Có người gõ cửa nhà tôi. Chán quá, ngày mai tôi phải đi làm sớm. Chờ xem lão tử không giết tên sát nhân này. Tôi nghe thấy tiếng cửa lốp xe dưới lầu. Sau đó là tiếng đánh nhau. Giọng nói của Lưu Kim Vũ lúc này làm cho tôi nghe rất rõ ràng. Cậu có thể tưởng tượng được cuộc chiến ở dưới lầu. Nó kéo dài khoảng 20 phút. Âm thanh mới hoàn toàn biến mất. Không nhiều lắm. Lưu Kim Vũ lại gửi một tin nhắn trong nhóm. Không sao đâu, ngủ đi, kẻ giết người đã chết. Cả nhóm lúc này đều đang cổ vũ. Chỉ có tôi nhận thấy có gì đó không ổn. Hắn vừa giết tên sát nhân. Tôi chưa bao giờ nghĩ có nên gọi cảnh sát hay không. Và ai có thể đảm bảo những người nhắn tin bằng điện thoại di động bây giờ có phải là Lưu Kim Vũ không? Ngay lúc này, trong nhóm cũng có người đưa ra nghi vấn. Làm sao bạn chắc chắn bạn là Lưu Kim Vũ? Gửi video để chứng minh. Người nói người giết tên sát nhân là giết sao? Chụp ảnh cho chúng tôi xem. Nếu không chúng tôi không yên tâm. Lưu Kim Vũ lâu rồi không trả lời. Trình độ học vấn cũng bắt đầu suy đoán về 304. Không thể thực sự để bạn nói đúng chứ. Người vừa gửi tin nhắn thực ra không phải là Lưu đại ca. Tôi không biết. Tôi hơi sợ. Tôi dựa vào nhóm cũng ngầm hiểu không tiếp tục trò chuyện. Lại qua mười mấy phút nữa, Lưu Kim Vũ đột nhiên gửi một giọng nói trong nhóm. Các cậu nghĩ sao? Tôi vừa đi tắm. Trên người có chút máu, hơi bẩn. Tôi sẽ chụp ảnh cho các bạn. Ngay sau đó, Lưu Kim Vũ liền gửi một hình ảnh. Dưới ánh đèn mờ, có thể thấy một bóng người đang nằm trên mặt đất. Xung quanh bóng người đều là máu. Anh Lưu, anh làm chúng tôi sợ chết khiếp. Chúng tôi tưởng có chuyện xảy ra với anh. Trong trường hợp đó, chúng ta yên tâm ngủ thôi. Chuyện lớn như vậy đã xảy ra, cảnh sát cũng nên đến rồi. Lưu Kim Vũ lại gửi một tin nhắn nữa. Yên tâm đi, tôi đã gọi cảnh sát từ lâu rồi. Ước tính khoảng 10 phút là có thể đến được. Tuyệt vời, anh Lưu, có lời này của anh thì chúng tôi yên tâm rồi. Sau khi xác nhận kẻ sát nhân bị Lưu Kim Vũ giết chết, chúng tôi thở phào nhẹ nhõm. Anh em tốt vẫn đang gửi tin nhắn cho tôi. Năm qua, bên ngoài trời mưa quá to. Tôi sẽ không qua được trong một thời gian.
Chờ tôi đi, tôi không sao rồi. Kẻ sát nhân đã bị anh Lưu ở tầng dưới giải quyết rồi. Nói chuyện xong với bạn, tôi hoàn toàn thư giãn. Nghĩ đến toàn thân ra mồ hôi, tôi định đi tắm. Nước nóng ấm áp xả lên người, làm cho cảm giác bất an của tôi bớt đi một chút. Vừa xả nước, điện thoại di động bị sốc trên mặt bàn. Mở điện thoại ra, hóa ra là tin nhắn 508 gửi cho tôi. Năm qua, cậu ngủ chưa? Vừa rồi camera của nhà chúng đã gửi báo động cho chúng tôi. Tôi nhìn một cái, nhà chúng tôi hình như có người vào rồi. Khi nhìn thấy tin nhắn này, lưng tôi lạnh cóng. Tắm xong, tôi mặc xong quần áo rồi đi ra ngoài. Tin nhắn của 508 vẫn đang được gửi đến liên tục. Tôi thấy tin nhắn này, đi nhanh về phía ban công. Hai ban công của chúng tôi thực sự gần nhau. Lúc đầu để đảm bảo ánh sáng trong nhà, cố ý không có cửa sổ gió, không sợ bị đàn ông trưởng thành dễ dàng có thể lật từ nhà bên cạnh. Sao rồi? Tôi trả lời tin nhắn 508. Camera không nhìn thấy nữa. Tôi cảm thấy như anh ta đã đi rồi. Cậu khóa cửa sổ lại. Tôi đã kiểm tra cẩn thận tủ đồ ở nhà, không có dấu vết của ai vào. Nghĩ đến đây, tôi cẩn thận thở ra một hơi. Nhưng kẻ sát nhân không phải đã bị xử lý rồi sao? Tại sao lại xuất hiện ở nhà bên cạnh? Tôi quay lại giao diện trò chuyện để tìm lịch sử trò chuyện trong nhóm. Ảnh của Lưu Kim Vũ gửi, bên trong không nhìn rõ khuôn mặt người. Nếu chỉ dựa vào người nằm trên mặt đất để xem, người đó cũng có thể là chính Lưu Kim Vũ. Hắn bị giết bởi một tên sát nhân. Tôi muốn nghe đi nghe lại giọng nói của Lưu Kim Vũ trong nhóm. Bối cảnh yên tĩnh, không nghe thấy tiếng mưa bên ngoài. Cái quái gì thế này? Tôi nhìn đồng hồ, mới 3 giờ sáng. Bên ngoài trời tối vì mưa, không nghe thấy gì ngoài tiếng mưa. Điện thoại lại nhận được tin nhắn mới. Sao cảnh sát vẫn chưa đến? Cảnh sát không đến, tôi không yên tâm. Giờ tôi phải đi làm đây. Tôi xuống lầu được không? Trong nhóm có người lên tiếng. Có thể thấy mọi người đều không ngủ vì sợ hãi. Nếu không bạn ra ngoài xem đi. Tính mạng quan trọng hay đi làm quan trọng? Lưu ca không phải nói đã giết chết kẻ sát nhân sao? Bên ngoài trời mưa to quá, cảnh sát không đến được cũng là chuyện bình thường. Tôi nghe hàng xóm nói chuyện, lại gọi cho cảnh sát. Người trả lời vẫn là người vừa rồi. Sau khi biết chuyện, có người đã ra ngoài. Vừa rồi có người trong tòa nhà của chúng tôi đã giết chết kẻ sát nhân. Anh ấy nói anh ấy đã gọi cảnh sát. Cảnh sát sẽ đến trong vài phút nữa. Sao mãi không có ai đến? Giờ đến lượt cảnh sát đứng yên. Chào ngài. Bên này chúng tôi không nhận được cuộc gọi tố cáo. Ý bạn là kẻ giết người đã bị giết. Theo chúng tôi biết, có thể có nhiều hơn một kẻ giết người. Xin vui lòng đợi ở nhà, kiên nhẫn chờ cứu hộ. Cúp điện thoại đi. Ngón tay tôi không ngừng run rẩy. Lưu Kim Vũ quả nhiên đang nói dối chúng tôi. Hắn chưa bao giờ gọi cảnh sát. Hắn có thể đã bị giết. Tôi vừa muốn để nhóm nói với hàng xóm. Các bạn, chuyện này, gặp chàng trai trẻ muốn đi làm. Đã xuống lầu rồi. Hắn không chỉ xuống lầu, cũng livestream trực tiếp với hàng xóm trong nhóm. Các bạn, tôi đang đi xuống cầu thang. Sắp đến nhà Lưu Kim Vũ rồi. Mẹ kiếp, tại sao cửa nhà Lưu Kim Vũ lại mở? Sao tôi không thấy gì? Tôi vào xem Lưu ca. Sao anh ta không mở cửa? Tôi nhắn tin riêng thêm WeChat của anh ấy, nhưng anh ấy không bao giờ trả lời tôi. Không có cách nào. Tôi chỉ có thể ở trong tòa nhà. Anh Lưu có thể đã bị giết rồi, nhưng cuối cùng hình như vẫn là muộn một bước. Sau khi gửi xong câu cuối cùng, không bao giờ gửi tin nhắn trong nhóm nữa. Chuyện gì vậy? Ý bạn là anh Lưu đã bị giết? Chủ sở hữu phong 1106 thả cảm xúc. Thấy tôi không ở trong nhóm trả lời, thêm tôi làm bạn nhé. Tôi thêm WeChat của cô ấy. Tôi vừa gọi cảnh sát. Cảnh sát nói căn bản là không nhận được cuộc gọi báo cảnh sát của Lưu Kim Vũ. Lưu Kim Vũ không cần phải nói dối tôi, cho nên người gửi tin nhắn lúc đó chỉ có thể là kẻ giết người. Nhưng Lưu đại ca đã gửi giọng nói trong nhóm, còn quay video nữa. Tôi quay lại 1.106 và vẫn làm điều đó rất thực tế. Bắt chước giọng nói của một người không đơn giản sao? Hơn nữa, không ai có thể xem ra người nằm trên mặt đất là ai. 1.106 không nói chuyện, phải mất một thời gian dài mới về đến nhà. Tôi nghĩ anh nói đúng. Tôi sống ngay trên nhà các anh. Giờ tôi có thể đi tìm anh không? 1106 gửi tin nhắn tôi không trả lời. Đã gửi cho tôi rất nhiều tin nhắn liên tiếp. Xin vui lòng mở cửa đi. Tôi đang ở trước cửa nhà bạn. Tôi biết anh sống một mình. Tôi cũng vậy. Mở cửa ra. Hai chúng ta cùng nhau có nhiều cơ hội sống sót hơn. Cô ấy đến đây 1106 sau khi gửi 3 chữ cuối cùng, không bao giờ gửi bất kỳ tin nhắn nào nữa. Tôi đã nằm ở cửa từ đầu đến cuối. Tôi không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào trong hành lang. Tầng 11 đến nhà chúng tôi có 6 tầng. Cho dù một người nhanh hơn, cũng không thể thuận theo đến nhà chúng tôi. Tôi mở vòng kết nối bạn bè 1.106, muốn xem là ai. Chỉ thấy 1106 gửi cho tôi một tin nhắn thôi. Làm anh sợ rồi. Thực ra tôi đã nói dối bạn. Đại ca Lưu đã ngủ rồi. Tôi chỉ đùa với anh thôi. Thực ra Lưu Kim Vũ là bạn trai tôi. Anh ấy vừa gửi tin nhắn cho tôi rồi, bảo tôi đi ngủ sớm. Lý do tôi nói dối bạn là bởi vì bạn phỉ báng bạn trai tôi trong nhóm. Tôi lười để ý đến loại tình yêu này. Không trả lời tin nhắn của cô ấy. Lại một lúc nữa, chàng trai trong nhóm đã thêm WeChat của tôi.
Tôi vừa vội vàng lái xe đến công ty. Bạn tìm tôi có việc gì không? Tôi cân nhắc gõ chữ. Bạn nói nhà Lưu Kim Vũ mở cửa. Bạn đã vào xem chưa? Bên kia nhanh chóng trả lời xem rồi. Không có gì. Khi tôi đi, con tiện tay đóng cửa nhà anh ta lại. Đừng tự làm mình sợ. Ngủ ngon đi. Đợi trời sáng là tốt rồi. Cho đến bây giờ tôi mới nghĩ có lẽ là do lòng nghi ngờ của tôi quá nặng. Tôi vào bếp lấy một ly nước. Vừa uống xong điện thoại lại rung lên. Tôi cầm điện thoại lên xem. Là tin nhắn từ anh em tốt gửi đến đây. Tôi đến cổng khu phố của bạn rồi. Đừng sợ. Tôi sẽ đến đó sớm thôi. Tôi đặt điện thoại xuống, định chặn cát ở cửa. Đầy sofa và tủ quần áo đều chuyển về vị trí. Trong tòa nhà vẫn yên tĩnh như vậy cho đến bây giờ. Có vẻ như không còn gì nữa. Anh bạn. Nhắn tin cho. Sao khu phố của cậu không có đèn đường? Xung quanh tối quá. Cậu có thể bật đèn ở nhà không? Tôi thậm chí không thể nhìn thấy cậu đang ở tòa nhà nào nữa. Tôi vừa định bật đèn lên. Sau đó cảm thấy có gì đó không ổn. Bạn tôi, hôm nay nói chuyện rất lạ. Cậu ấy tới nhà tôi không có 100 lần cũng có mấy chục lần rồi. Sao không tìm thấy nhà tôi ở đơn vị nào? Tôi sẽ gọi điện video cho anh em tốt. Bên kia hầu như không cúp máy. Sau đó anh ấy gửi cho tôi thoại. Bên ngoài mưa quá to, bật đèn lên cho tôi xem. Bên ngoài tối đen như mực. Tôi thực sự không thể nhìn rõ. Khi tôi do dự, chủ nhà lại gọi cho tôi. Thưa anh, hình như tôi thấy bạn anh rồi. Cậu ấy bị lạc dưới lầu. Có cần tôi gọi giúp anh đưa anh ấy lên không? Tôi thì thầm cảm ơn, làm phiền anh rồi. Đồng thời lại cảm thấy nghi ngờ, bên ngoài tối cỡ nào để cậu ấy không thể tìm thấy nhà tôi ở đâu. Dưới lầu rất nhanh đã có tiếng nói chuyện. Hai người vừa nói chuyện vừa đi lên trên. Đột nhiên một tiếng hét từ hành lang đến, sau đó là nhanh lên nam qua. Tiếng gõ cửa lo lắng, kẻ giết người không chết. Hắn muốn giết tớ, mở cửa cho tớ. Kẻ giết người không chết. Hắn muốn giết tớ, mở cửa cho tớ. Giọng anh bạn tốt vang lên từ ngoài cửa. Tôi vội vàng đi kéo ghế sofa ở cửa xuống. Tôi sẽ mở cửa ngay. Ngay sau khi tôi nói xong câu đó, cửa đột nhiên im lặng. Tôi nhẹ nhàng đưa mắt lại gần mắt mèo. Tôi nhìn thấy khuôn mặt sợ hãi của người anh em tốt. Mặt cậu ấy dán chặt vào cửa, trông rất kinh hãi. Tôi cẩn thận mở khóa cửa, nhìn sắc mặt của anh em tốt. Ngay khi tôi sắp mở cửa, anh trai tốt đột nhiên ngồi xổm xuống, một thanh thép cắm vào từ mắt mèo. Tôi tránh sang một bên, không kịp sợ, nhanh chóng khóa cửa lại. Nếu không phải tôi phản ứng nhanh, bây giờ tôi đã chết rồi. Cậu ơi, giọng nói yếu ớt từ ngoài cửa quay lại. Giúp với, Nam qua. Đêm tĩnh lặng. Giọng nói của người anh em tốt thật khó khăn. Ngay khi tôi định mở cửa cùng với kẻ giết người, tôi đột nhiên có linh cảm. Có gì đó không ổn, rất không ổn. Chủ tài sản chưa bao giờ nhìn thấy người bạn tốt của tôi. Làm sao anh ta có thể dễ dàng đưa người bạn tốt của tôi lên lầu? Tôi run rẩy cầm điện thoại lên, gửi tin nhắn cho 508 rồi mới liên hệ với bạn nhé. Cậu ổn chứ? Giây tiếp theo, người anh em tốt gọi cuộc gọi video. Tôi do dự nhiều lần. Khuôn mặt của người anh em tốt trên màn hình đẫm máu. Có một tiếng gầm gừ trong cổ họng cậu ta. Khuấy miệng nở nụ cười phóng đại Nam qua. Con không mở cửa sao? Video đột nhiên bị treo. Điện thoại bật lên một email mới. Khoảnh khắc mở ra, đồng tử tôi giãn ra. Đó là bức ảnh tôi đang ngủ tối qua. Tôi vội chạy ra ban công. Người anh em tốt đã leo từ 508 về phía tôi rồi. Trong tay hắn cầm thanh thép dính máu. Mở cửa ra. Giọng cậu ta có một nụ cười kỳ lạ. Cậu đoán thanh thép này của tôi, nó được rút ra từ đầu Kim Vũ sao? Nói xong cậu ta giơ thanh thép lên đập vỡ kính. Vào phòng. Xin lỗi, cậu thực sự làm tôi thất vọng. Chúng 5 triệu tiền vé số mà không chia sẻ với anh em sao? Nhưng cậu thật thông minh. Dùng hết nhiều cách như vậy, vẫn không lừa được cậu ra mở cửa sao? Buộc tôi phải đích thân ra tay. Tôi cảm thấy lạnh. Nếu biết thì không, nói cho anh em biết chuyện trúng số rồi. Nếu không sẽ không có nhiều chuyện như vậy. Tôi là một người hâm mộ trung thành. Cách đây không lâu khi cào vé số không cẩn thận trúng 5 triệu. Tôi ngay lập tức chia sẻ niềm vui này cho người anh em tốt. Không ngờ anh ta lại động tâm ý vì chuyện này. Hắn đi tới cửa, đưa kẻ giết người thực sự vào. Không ngờ kẻ giết người này là chủ nhà của khu phố chúng tôi. Tôi đã cắt camera an ninh khu phố rồi. Tối nay chúng ta làm gì sẽ không ai biết. Đừng quên, làm xong chuyện này, 5 triệu là một phần của tôi. Yên tâm đi, sẽ không thiếu phần đâu. Nói xong anh em tốt trực tiếp nâng thanh thép lên, đâm thẳng vào chủ nhà. Làm xong hết chuyện, hắn nhìn tôi, cười một tiếng Nam qua. Cậu cho tôi biết để vé số ở đâu. Tôi sẽ thả cậu ra. Tôi chỉ vào tủ tivi. Nó đâu rồi? Đi lấy đi. Anh em tốt vừa đi về phía trước vài bước, lại đột nhiên quay người lại. Cậu nói tôi sẽ giết cậu ngay bây giờ. Sau đó đổ lỗi cho kẻ giết người đó. Cảnh sát có nghi ngờ tôi không? Để lại cho tôi một cái nhìn tiềm ẩn. Nói xong hắn lại gần tôi. Ngay lúc đó có tiếng còi báo động ở dưới lầu. Cảnh sát cũng đột nhập. Hóa ra rất lâu trước khi tôi phát hiện ra có gì đó không ổn. Tôi đã gửi tin nhắn cho 508.